hàng xiêm tiếng nó không biết. Thấy cái chú quen quá trời luôn mà. Vậy mà là ghé hả? Vậy mà dạ. Còn chiếc nhang quá trời quá đó còn. Không, bữa vô là ông này ông đưa mà. Bữa vô là em đưa cho ảnh. Bữa nay ta ngủ đâu không lo không? Ông trốn ở đâu á? Ông trốn đâu? Ở đây giữ canh nào khách lại mà chỉ này tiêu. Tiêu này tiêu. Phải đuổi rồi đổi người quá. Thì đừng có quay làm sao mà không bị đuổi. Phải bỏ vậy. Tiêu quá, cũng vui quá. Giờ kinh nấm mộ nào cũng hay luôn. Kinh nấm mộ. Giờ ngồi nó cũng say lắm kìa, cái đây ngồi nó nắng. Trời ơi, ổng đừng có quay đưa ổng là tội ổng. Cái bạn ổng con giữ trốn ở đầu không. Nói ủa chú đi thăm mộ ghé hay sao chứ? Chạy xe. Dạ. Xe là vàng nữa. Dạ, chào chú nha. Dạ. Anh mới tiễn em đội hơi xa nữa đó. Đừng có đưa lên đuổi à. Ngoài lần nữa. Anh chơi vậy thôi chứ ổng ok lắm. Ừ. Lại dùng câu nữa đi luôn. Ok lắm á, nói chơi nói giỡn vậy thôi á. Ừ. Thấy khách vô là ổng ban ra liền. Ổng ban lên đi. Rồi chữa lại giờ được chưa? Dạ. Được chưa kìa. Được chưa? Rồi. Bữa nay có chú vô phốt Thành Ngọc. Ờ. Có vị sĩ phụ vậy. Phải gãy đầu chấm vô. Yêu cô gái bạc liêu luôn cô chú anh chị ơi. Yêu cô gái bạc liêu hòa âm. Đúng không? Đâu có chơi, đâu có lên nhạc đúng không? Được đúng không? Không. Vẫn yeah. Cứ... nhỏ lại. Vẫn nhỏ lại mình nghe nhỏ thôi. À, à. Nghe nhỏ thôi được. Dạ, yeah, được. Được. Ok. Cái tiếng mình lớn hơn ép cái tiếng nhạc là được rồi. Đi mưa đi mẹ. Yêu cô gái Bạc Liêu đi cho bây đúng. Bây giờ mình mở cái âm lượng nhỏ xuống nha, chỉ để anh lên rầm rầm. Yêu cô gái Bạc Liêu. Không quên, karaoke nữa chứ được. Yêu cô gái Bạc Liêu karaoke. Chừng luôn. Thằng nữ, thằng nam nè. Rồi, xong. Ông liền lắm, liền. Rồi, cái ca đi bắt nhỏ lại, nhỏ bên lại. Nhỏ được chưa? Dạ, được. Nhỏ quá sao nghe chứ. Ca nói rằng là biết, bấm cái nhảy luôn hả chú? Nhảy luôn. Yêu cô gái Bạc Liêu. Giúp vô. Giới thiệu tên luôn, giới thiệu tên, giải biết luôn. Nghe em hát về Bạc Liêu, mà lòng tôi thấy thương em nhiều. Nhà cô hai ở miệt giá rai, người con gái có món đơn thiệt hay, dẫu xa tôi vẫn đi tìm để được nghe tiếng đơn kêu. Cô ba có nhà cha khá, đời cần lao nước da mặn mà, bàn tay trái bới cao muối lúa, đời nhà nông sống quanh quần ruộng lúa, nắng mưa mưa nắng hai mùa, nhọc nhằn nhưng vẫn cười đùa. Tôi không phải là công tử Bạc Liêu, mà tôi đây chỉ là nghệ sĩ đa tình. Cho tôi yêu cô gái Bạc Liêu, không đẹp như tiên nhưng ăn nói thì có duyên. Đi xa nói về Bạc Liêu, lòng sao xuyên nhớ quê hương nhiều,
dù trăm năm vẫn còn tiếng tâm. Về Bạc Liêu giấc mơ đời tình yêu, thế gian đâu dễ phai tàn, bài giả cố hoài lan. Nghe em hát về Bạc Liêu mà lòng tôi thấy thương em nhiều. Nhà cô hai ở miệt giá rai, người con gái có môn đơn thiệt hay. Dẫu xa tôi vẫn đi tìm để được nghe tiếng đơn kiếm. Cô ba có nhà cha khá, đời dân lao nước da mặn mà. Bàn tay trái bới cao muối nua, đời nhà nông sống vần ruộng lúa. Nắng mưa, mưa nắng hai mùa, nhọc nhằn nhưng vẫn cười đùa. Tôi không phải là công tử Bạc Liêu, mà tôi đây chỉ là nghệ sĩ đa tình. Cho tôi yêu cô gái Bạc Liêu, không đẹp như tiên nhưng ăn nói thì có duyên. Đi xa nói về Bạc Liêu, lòng sao xuyên nhớ quê hương nhiều. Dù trăm năm vẫn còn tiếng tâm, về Bạc Liêu giấc mơ đời tình yêu. Thế gian đâu dễ phai tàn, bài giá cố hoài lan. Về Bạc Liêu giấc mơ đời tình yêu, thế gian đâu dễ phai tàn, bài giả cố hoài lan. Cái tông này nó chậm quá hả? Mình tên Hậu. Hậu ở Bình Chánh hả? Ở Bình Thạnh á. Bình Thạnh á. Bình Thạnh. Bình Thạnh. Cái khu ghép đây quá. Xin cảm ơn Hậu nha. Rồi, con cảm ơn chú nha chú. Dạ. Dạ. Mình làm con lên đó mình cũng thấy rồi. Bây giờ cũng như phần cái món. Chào nhá. Kênh có một ngày tốt lành nha. Dạ.